Early diagnosis is very important in all infections, but malaria is a nasty infection and falciparum malaria kills. Delays in diagnosis kill. So early diagnosis is important for saving lives, getting people back to school and back to work more quickly, getting them better more quickly, and stopping the transmission of those infections to other people. So everybody who has malaria potentially could infect somebody else. So the earlier we diagnose it, the more effectively we treat, the less the malaria is transmitted. Chẩn đoán sốt rét thì chúng ta cần một số các cái phương tiện, ví dụ như chúng ta phải làm được một cái lam máu của bệnh nhân, nghĩa là chúng ta lấy một giọt máu và chúng ta kéo lam, sau đó nhuộm và quan sát với kính hiển vi để tìm ký sinh trùng. Ngoài ra thì hiện nay có cái phương pháp tương đối tối tân hơn, tức là có cái test nhanh gọi là Rapid Diagnostic Test RDT đó. Thì cái phương pháp này thì có thể cho kết quả nhanh chóng, trong vòng 20 phút có thể chẩn đoán được sốt rét. Tại vì sao mà chúng ta phải chẩn đoán sớm? Bởi vì trong điều trị sốt rét, nếu mà chúng ta không điều trị kịp thời sốt rét, những bệnh nhân sốt rét với cái thuốc có hiệu quả trong vòng 3 ngày, tức là trong vòng 72 giờ đồng hồ, thì bệnh nhân có thể rơi vào các cái biến chứng ác tính như tôi vừa mô tả, tức là biến chứng về não, biến chứng về suy thận, biến chứng vàng da, xuất huyết, và bệnh nhân có thể tử vong. Do đó phải chẩn đoán nhanh và điều trị rất sớm. Chung là một cái bệnh nhân mà sốt đến với chúng ta qua thăm khám và sàng lọc, mà những cái ca mà nghi về sốt rét thì sẽ hướng dẫn cho bệnh nhân đến phòng xét nghiệm để làm cái công tác xét nghiệm và xử lý cho bệnh nhân, hạ sốt cho bệnh nhân, xong cho bệnh nhân nằm đợi. Sau 20 phút hoặc là 30 phút thì có kết quả. Nếu mà dương tính thì cho bệnh nhân nằm lại và điều trị và theo dõi 8 tiếng, 8 giờ và uống theo đúng giờ theo quy định.